nhiệt chào đón toàn thể quý bác sĩ đang tham gia chương trình hội thảo khoa học răng hàm mặt với chuyên đề cập nhật xu hướng mới trong nha khoa ngày hôm nay. Chào tất cả các quý vị, các bác sĩ, các sinh viên đã tham dự chương trình